Không phát tán các thông tin tác động tiêu cực đến dư luận xã hội. Trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh tuy có diễn biến phức tạp, nhưng giá cả các mặt hàng thiết yếu trên địa bàn tỉnh nói chung và địa bàn huyện Tân Châu nói riêng tương đối ổn định. Hàng hóa dồi dào đa dạng, các chợ, siêu thị, cửa hàng bán quán tâm và các cơ sở kinh doanh dịch vụ thiết yếu vẫn hoạt động hàng ngày, đảm bảo cung cấp đủ lương thực, thực phẩm đầy đủ cho người dân, không có hiện tượng đầu cơ găm hàng hay đột biến về cung cầu hàng hóa. Nếu phát hiện các trường hợp nghi mắc bệnh, đối không hoang mang, với tinh thần đoàn kết, trọng, siết chặt tay nhau, phát huy tinh thần sáng tạo, ý chí tự cường của người Việt Nam, thành viên nước đồng lòng của cả hệ thống chính trị và toàn thể nhân dân Việt Nam, nhất định chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh, bảo vệ an toàn sức khỏe cho cộng đồng, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, đem lại ấm no, hạnh phúc cho nhân dân. Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành công văn số 2378 về việc bảo đảm hoạt động vận chuyển hàng hóa sản phẩm trên địa bàn tỉnh Tây Ninh trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn tỉnh từ 5 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2021. Theo đó, để đảm bảo hoạt động vận chuyển hàng hóa sản phẩm lưu thông thông suốt trên địa bàn tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện vận chuyển hàng hóa nông sản lưu thông thông suốt giữa các địa phương trong tỉnh, không buộc lái xe phải có giấy xét nghiệm âm tính với Covid-19 để thực hiện việc kê khai y tế, lịch trình di chuyển và lưu số điện thoại để liên hệ khi cần thiết. Đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh, thành phố và Tây Ninh, tiếp tục thực hiện việc kiểm tra, kiểm soát như hiện nay. Để đảm bảo phòng chống dịch bệnh Covid-19 an toàn trong cơ quan đơn vị, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, phục vụ cho công tác việc liên tục, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các cơ quan đơn vị xây dựng kế hoạch phòng chống dịch Covid-19 trong cơ quan đơn vị hiệu quả phù hợp, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động, sắp xếp bố trí luân phiên 50% cán bộ, công chức làm việc tại nhà, từ ngành y tế, lực lượng vũ trang và các đơn vị đảm bảo các hoạt động thiết yếu. Yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động gương mẫu và vận động người thân gia đình thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh. Cụ thể là công văn số 2375 ngày 17 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh. Các sở ngành có liên quan, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố căn cứ nội dung chỉ đạo trên để thực hiện. Thưa quý vị, để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh, theo tinh thần công văn số 248 ngày 8 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Y tế đề nghị các đơn vị triển khai thực hiện những nội dung như sau: giao trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các trạm y tế xã, phường, thị trấn phối hợp thực hiện giám sát quá trình thực hiện test nhanh kháng nguyên Covid-19 của các công ty, khu công nghiệp, khu chế xuất và các doanh nghiệp đối với trường hợp là công nhân, chuyên gia, người lao động của công ty, nguồn test của doanh nghiệp, cấp giấy xác nhận xét nghiệm âm tính cho công nhân, chuyên gia, người lao động ngoài tỉnh đi về chỗ này qua các cửa ngõ khi được yêu cầu. Nếu các doanh nghiệp không có phương tiện y tế, có thể thuê các cơ sở y tế tư nhân có năng lực và tư cách pháp nhân hoặc trạm y tế xã có thể hỗ trợ một phần. Trước tình hình diễn biến phức tạp, chúng ta cần lưu ý một số tài khoản Facebook đăng tin người bệnh Covid-19 đang nằm chờ chết tại công ty VN thuộc khu công nghiệp Phước Đông là hoàn toàn sai sự thật. Thực chất tại công ty này sàng lọc có 7 ca được xét nghiệm khẳng định dương tính và cơ quan y tế đã đưa 7 người này về khu điều trị an toàn. Sức khỏe của họ đến giờ đều tốt. Sau đây là chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh về việc thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch theo chỉ thị số 16 trên CTTTD trên địa bàn tỉnh và khuyến cáo một số biện pháp phòng chống dịch Covid-19. Tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh đang ở mức nguy cơ rất cao, đã xuất hiện các ổ dịch chưa rõ nguồn lây, có khả năng lan rộng trong cộng đồng. Thực hiện công văn số 969 ngày 17 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ để kịp thời khoanh vùng dập dịch, khống chế sự lây lan dịch bệnh trên cộng đồng, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân. Ủy
Ủy ban nhân dân tỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh yêu cầu thực hiện giãn cách xã hội 14 ngày trên địa bàn tỉnh theo tinh thần chỉ thị số 16 trên TTTR ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2021. Thực hiện gia đình cách ly với gia đình, ấp khu phố cách ly với ấp khu phố, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện. Yêu cầu người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu. Cán bộ, công chức, viên chức đi làm việc tại các cơ quan đơn vị, công nhân làm việc tại các công trường xây dựng, tại các doanh nghiệp, nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, không bị dừng hoạt động. Người lao động tham gia sản xuất nông nghiệp và các trường hợp khẩn cấp khác thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá 2 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng. Tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu. Các hoạt động kinh doanh dịch vụ thiết yếu được hoạt động nhưng phải thực hiện nghiêm túc biện pháp phòng chống dịch Covid-19, dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, trừ xe đưa đón công nhân và trường hợp cần thiết khác theo quy định của ngành giao thông. Hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống không phục vụ trực tiếp, thực hiện phương thức bán hàng ăn về giao hàng tại nhà. Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các ngành chức năng và các địa phương bảo đảm việc lưu thông hàng hóa, cung ứng đầy đủ hàng hóa phục vụ người dân, không để xảy ra tình trạng khan hiếm hàng hóa, xử lý nghiêm các hành vi gom găm hàng, đầu cơ thanh giá. Trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16, các hoạt động kinh doanh dạy thực hiện giãn dược các hoạt động bình thường, để nhân dân trên địa bàn huyện bình tĩnh, không quan mang các theo chỉ thị số 16 trên TTTR, các chợ trên địa bàn huyện chỉ dành 2 lối đi chính để người dân ra vào mua các nhu yếu phẩm cần thiết. Đồng thời, huyện đã thành lập 2 đoàn tăng cường kiểm tra giám sát và thể hiện lại người dân khi ra đường không lý do chính đáng. Đối với xã thiết giáp xã trong huyện không thành lập tổ chốt nhưng tổ kiểm tra tổ xã để kiểm tra việc chấp hành 5K. Chỉ thị số 16 kiểm tra về những người dân trên địa bàn trong huyện và ngoài huyện lưu thông trên đường hoặc ra khỏi nhà không phải mang hàng hóa thiết yếu, đi làm nông nghiệp thì xử phạt nghiêm theo chỉ thị số 16. Đối với quy định tại chỉ thị số 16 trên TTTR, chỉ ra đường trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh lương thực, thực phẩm, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác. Đối với lỗi vi phạm bị mắc bẫy trong nội dung này, ra đường trong trường hợp không cần thiết, phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng được quy định tại điểm A khoản 1 điều 12 Nghị định số 117 trên 2020 trên NDTB. Ngoài ra, chỉ thị số 16 quy định thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp. Khi giao tiếp trong phạm vi dưới 2 mét, bị phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng được quy định tại điểm A khoản 1 điều 12 Nghị định số 117 trên 2020 trên NDTB. Không tập trung quá 2 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng. Đối với việc tụ tập từ 3 người trở lên bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với cá nhân, từ 20 triệu đồng đến 40 triệu đồng đối với tổ chức, được quy định tại điểm C khoản 3 điều 12 Nghị định 117 trên 2020 trên NDTB. Thực hiện việc đeo khẩu trang nơi công cộng, không đeo hoặc quên đeo, việc cách ly xã hội theo đúng yêu cầu của chỉ thị số 16 trên TTTR, bảo đảm giãn cách xã hội, giữ khoảng cách giữa người với người, cộng đồng với cộng đồng, nhằm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm cộng đồng. Yêu cầu người dân ở nhà hạn chế tối đa ra ngoài trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thực phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác. Các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu, khám chữa bệnh, thiên tai, hỏa hoạn, làm việc tại các cơ quan, đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao và tại các cơ sở như tại của những bản này. Trường hợp ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn. Không tập trung quá 2 người trở lên tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
2. Nhà máy, cơ sở sản xuất, công trình giao thông xây dựng, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu như lương thực, thực phẩm, dược phẩm, xăng, dầu, điện, nước, nhiên liệu, cơ sở giáo dục, ngân hàng, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ liên quan đến hoạt động ngân hàng và hỗ trợ doanh nghiệp như công chứng, luật sư, đăng ký giao dịch bảo đảm, chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, khám bệnh, chữa bệnh, năng lực được tiếp tục hoạt động. Về yêu cầu các cơ sở nêu trên chịu trách nhiệm bảo đảm an toàn tuyệt đối và thực hiện đầy đủ các biện pháp chống dịch, trong đó có các biện pháp bao gồm thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang, bố trí đầy đủ phương tiện vật tư phòng chống dịch theo quy định, khuyến cáo của cơ quan y tế, yêu cầu người lao động khai báo y tế, tuân thủ các biện pháp hạn chế di chuyển, tiếp xúc giao tiếp, tạm dừng các hoạt động không cấp bách và mức độ tập trung người lao động, tổ chức quản lý chặt chẽ việc đưa đón người lao động nếu có đến làm việc, bảo đảm ngăn ngừa rủi ro lây nhiễm dịch bệnh. Trường hợp không bảo đảm các yêu cầu nêu trên thì dừng hoạt động. Cơ quan y tế địa phương hướng dẫn kiểm tra giám sát việc phòng chống dịch tại các cơ sở nêu trên. Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định và công bố công khai luật cơ sở sản xuất kinh doanh không cần phải tạm dừng hoạt động. 3. Cơ bản dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng trừ các trường hợp vì lý do công vụ, xe đưa đón công nhân, chuyên gia, người cách ly, xe chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa, hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân, bảo đảm vận hành thông suốt việc vận chuyển hàng hóa, nguyên vật liệu sản xuất. Các địa phương bảo đảm các biện pháp ngăn chặn từ và không có các phương tiện trên với người đứng đầu các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp chịu trách nhiệm tổ chức làm việc tại nhà phù hợp với điều kiện cụ thể của mình, không để đình trệ công việc, nhất là các công việc có thực theo quy định của pháp luật, các dịch vụ công vụ phục vụ người dân và doanh nghiệp. Trong thời gian Tây Ninh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, các loại hàng hóa dịch vụ chủ yếu được phép kinh doanh bao gồm đối với nhóm hàng hóa thiết yếu, hàng thực phẩm tươi sống bao gồm các loại sản phẩm thực phẩm, thủy sản, các sản phẩm từ thủy sản, rau củ quả, các sản phẩm từ rau củ quả, trái cây, trứng, các sản phẩm từ trứng, hàng công thực phẩm bao gồm bánh kẹo, muối, bột nêm, gia vị, nước mắm, đường, dầu, sữa các loại, mì gói các loại và một số mặt hàng lương thực thực phẩm khác phục vụ nhu cầu tiêu dùng thiết yếu hàng ngày của người dân, nước uống, nước ngọt đóng chai, lon, thùng, lương thực như gạo tẻ, gạo nếp, gừng, đậu, ngô, khoai, sắn, bột, tinh bột, các sản phẩm từ bột, tinh bột. Đối với các nhu yếu phẩm cần thiết như khẩu trang, sản phẩm dùng để tẩy rửa, diệt côn trùng, vệ sinh cá nhân, nước kháng khuẩn, giấy vệ sinh. Đối với các mặt hàng kim khí điện máy phục vụ các hoạt động của gia đình, nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư ngành nghề dân dụng, công nghiệp, nông nghiệp, điện tử, vật tư ngành nước, vật tư nguyên liệu xây dựng. Đối với các cơ sở kinh doanh hàng hóa dịch vụ bao gồm siêu thị, chợ dân sinh, cửa hàng tiện ích, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng kinh doanh trái cây, chuỗi cửa hàng kinh doanh nông sản thực phẩm, chỉ kinh doanh các mặt hàng thiết yếu, các cơ sở dịch vụ khám chữa bệnh thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Sở Y tế, như các cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế, thuốc chữa bệnh, cửa hàng kinh doanh xăng dầu, ga, khí đốt, thức ăn chăn nuôi, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y, vật tư sản xuất nông nghiệp như phân bón, hạt giống, nguyên vật liệu phục vụ sản xuất công nghiệp, dịch vụ bưu chính, viễn thông, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng, thanh toán điện tử, xuất nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp như công chứng, luật sư, đăng ký giao dịch bảo hiểm, tư vấn, hỗ trợ doanh nghiệp, hỗ trợ vận chuyển, bảo vệ, dịch vụ tang lễ, nghĩa trang, dịch vụ thu gom rác thải và xử lý môi trường, các dịch vụ sửa chữa phương tiện vận tải, sản xuất, nước, sửa chữa nhà cửa, kho hàng hóa, xưởng sản xuất. Khi thực hiện giao dịch các loại hình kinh doanh dịch vụ nêu trên, cần hạn chế di chuyển
đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo yêu cầu và hướng dẫn của ngành y tế. Siêu thị cần thực hiện nghiêm việc phân luồng ra vào hợp lý, hướng dẫn kiểm soát việc mua sắm, thanh toán, đảm bảo khoảng cách theo quy định. Mọi người hãy chấp hành chỉ thị 16, thực hiện tốt biện pháp 5K. Thực hiện chỉ thị số 16 trên TTTD của Thủ tướng Chính phủ nhằm giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, đảm bảo an toàn cho cá nhân tổ chức. Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh ban hành văn bản chỉ đạo về việc thực hiện giải quyết thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh trong tình hình dịch bệnh. Theo đó, các sở ban ngành, ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tạm dừng việc tiếp nhận trực tiếp các thủ tục hành chính tại trung tâm phục vụ hành chính công tỉnh, bộ phận tiếp nhận và trả kết quả phân cấp trên địa bàn tỉnh trong 14 ngày kể từ ngày 18 tháng 7 năm 2021. Khuyến khích người dân doanh nghiệp nộp hồ sơ trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 tại cổng dịch vụ công tỉnh tại địa chỉ dịch vụ công.tayninh.gov.vn, cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ dịch vụ công.gov.vn, cổng hành chính công tỉnh Tây Ninh trên mạng xã hội Zalo và ứng dụng Tây Ninh hoặc nộp thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích. Sẽ có công thức hướng dẫn hỗ trợ trực tuyến cho người dân tổ chức nộp hồ sơ trực tuyến và dịch vụ bưu chính công ích khi có nhu cầu. Các thủ tục hành chính của người dân tổ chức nộp trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công tỉnh và qua dịch vụ bưu chính công ích sẽ được giải quyết kịp thời, đúng và đúng hạn. Bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thuộc Ủy ban nhân dân huyện Tân Châu thông báo về việc tạm dừng tiếp nhận trực tiếp thủ tục hành chính trong giãn cách xã hội 4 ngày trên địa bàn huyện theo tinh thần chỉ thị 16 trên TTTD ngày 36 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ. Theo đó, bộ phận tiếp nhận và trả kết quả huyện Tân Châu thông báo đến tổ chức cá nhân trên là một số nội dung như sau: 1. Tạm dừng việc tiếp nhận trực tiếp các thủ tục hành chính tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả huyện Tân Châu trong 4 ngày kể từ ngày 18 tháng 7 năm 2021. Đối với các hồ sơ đã nhận trước ngày 18 tháng 7 năm 2021, bộ phận tiếp nhận và trả kết quả huyện Tân Châu sẽ thực hiện trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích hoặc sau khi kết thúc thời gian giãn cách xã hội. 2. Khuyến khích người dân doanh nghiệp mức độ 4 trên cổng dịch vụ công tỉnh tại địa chỉ dịch vụ công.tayninh.gov.vn, cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ dịch vụ công.gov.vn, cổng công tỉnh Tây Ninh trên mạng Zalo và hoặc qua dịch vụ bưu chính công ích. 3. Thông tin đầu mối liên hệ của bộ phận tiếp nhận và trả kết quả huyện Tân Châu bao gồm bà Nguyễn Thị Diên Thơ, ví dụ chánh văn phòng hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân, trưởng bộ phận tiếp nhận và trả kết quả huyện. Số điện thoại 0385 703 718. Bà Thầy Hồng Đào, chuyên viên phòng tài nguyên và môi trường, lĩnh vực tài nguyên và môi trường. Số điện thoại 0967 621 246. Ông Nguyễn Đức Sang, chuyên viên phòng kinh tế và hạ tầng, lĩnh vực công thương xây dựng. Số điện thoại 0016 651 027. Bà Hoàng Thị Hồng, chuyên viên phòng tài nguyên kế hoạch, lĩnh vực kế hoạch và đầu tư. Số điện thoại 0785 019 642. Bà Nguyễn Thị Trung, chuyên viên phòng tư pháp, lĩnh vực tư pháp. Số điện thoại 0380 968 553. Ông Hoàng Công Bị, chuyên viên văn phòng hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện, phụ trách các lĩnh vực còn lại. Số điện thoại 0975 261 057. Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh thông báo về việc tạm dừng tiếp công dân trên địa bàn tỉnh Tây Ninh thực hiện công nhân số 2375 ngày 17 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch theo chỉ thị số 16 trên TTTD trên địa bàn tỉnh. Ủy ban nhân dân tỉnh thông báo về việc tạm dừng tiếp công dân trên địa bàn tỉnh Tây Ninh như sau: tạm dừng hoạt động tiếp công dân ở các cơ quan đơn vị hành chính trong toàn tỉnh. Thời gian tạm dừng từ ngày 19 tháng 7 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới. Trong thời gian tạm dừng tiếp công dân thực hiện
tố cáo, kiến nghị, phản ánh của mình bằng cách gửi đơn thư và tài liệu có liên quan qua đường bưu điện đến các cơ quan có thẩm quyền, đảm bảo các quyền của công dân theo quy định của pháp luật. Sau đây là quyết định của ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện Tân Châu thiết lập dùng cách ly y tế để phòng chống dịch bệnh COVID-19. Theo đề nghị của Chủ tịch Ban Quyền các xã Thành Đông, Phú Nhuận, Tân Hưng và Tân Phú, đồng thời của giám đốc trung tâm y tế huyện Tân Châu, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện quyết định đối với xã Thành Đông, điều 1, dùng áp dụng biện pháp cách ly y tế đối với khu vực xung quanh nhà thờ Đồng Thị Anh, nhà nghỉ Thu Trang thuộc ấp Thành Hiệp, xã Thành Đông, ranh giới đường xác định như sau: phía đông giáp đất bà Thị Hồng Loan, phía tây giáp đất bà Trương Thị Kim Chi, phía bắc giáp đường bê tông, phía nam giáp đất ông Nguyễn Văn Nam. Thời gian thiết lập kể từ 19 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2021. Điều 2, tổ chức việc cách ly y tế đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo đúng quy định. Về mục đích ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, dần các công ty đưa ra thời gian áp dụng biện pháp cách ly y tế ít nhất 14 ngày kể từ ngày xác định ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 cuối cùng của dùng cách ly y tế tại công văn số 5599 ngày 14 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế và có thể gia hạn thêm theo điểm B và 4 điều 9 của Nghị định số 101 trên 2010 trên NDCP ngày 35 năm 2010 của Chính phủ. Đối với xã Phú Dây, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh huyện quyết định điều 1, dùng áp dụng biện pháp cách ly y tế đối với toàn bộ ấp Châm xã Phú Dây, bán kính khu vực cách ly khoảng 750 m, gồm 438 hộ và 1.810 khẩu. Ranh giới được xác định như sau: phía đông giáp ấp 1 xã Tân Thành, phía tây giáp ấp 3 và ấp 5 xã Phú Dây, phía bắc giáp ấp 1 và ấp 3 xã Phú Dây, phía nam giáp ấp 5 xã Phú Dây. Thời gian thiết lập kể từ 19 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2021. Điều 2, tổ chức thực hiện cách ly y tế đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo đúng quy định. Về mục đích ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra, thời gian áp dụng biện pháp cách ly y tế ít nhất 14 ngày kể từ ngày xác định ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 cuối cùng của dùng cách ly y tế công văn số 5599 ngày 14 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế và có thể gia hạn thêm theo điểm B khoản 4 điều 9 của Nghị định số 101 trên 2010 trên NDCP ngày 30 tháng 9 năm 2010 của Chính phủ. Đối với xã Tân Hưng, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh huyện quyết định điều 1, dùng áp dụng biện pháp cách ly y tế đối với tổ 11 và tổ 12 ấp Tân Trung A, Tân Châm, xã Tân Hưng, bán kính khu vực cách ly khoảng 250 m, gồm 95 hộ và 495 khẩu. Ranh giới được xác định như sau: phía đông giáp đường Thu 55A, Tân Bảo Ngọc Tân Công A, phía tây giáp đường DT 785, phía bắc giáp kênh Tân Hưng, phía nam điểm đầu giáp đất và Phạm Thị Đương tiến về hướng đông đến điểm cuối Tân Bóng ấp Tân Trung A, giáp đất vào Thị Sa. Thời gian thực tập kể từ 9 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2021. của Bộ Y tế và có thể gia hạn thêm theo điểm B khoản 4 điều 9 của Nghị định số 101 trên 2010 trên NDCP ngừng áp dụng biện pháp cách ly y tế đối với khu vực xung quanh các tuyến đường TB 31, TB 32, TB 33, TB 34, TB 35, TB 36, ấp Tân Châu, xã Tân Phú,
Bán kính khu vực cách ly khoảng 500 m, gồm 200 hộ và 908 hộ. Ranh giới được xác định như sau: phía đông giáp ấp Tân Hòa, Tân Phú, xã Tân Phú, huyện Tân Châu; phía tây giáp ấp Tân Thanh, xã Tân Phú, huyện Tân Châu; phía bắc giáp ấp Tân Thanh, xã Tân Phú, huyện Tân Châu; phía nam giáp ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Tân Châu. Thời gian thiết lập kể từ 19 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2021. Điều 2. Tổ chức thực hiện cách ly y tế đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo đúng quy định, về mục đích ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra. Thời gian áp dụng biện pháp cách ly y tế ít nhất 14 ngày kể từ ngày xác định ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 cuối cùng của dùng cách ly y tế tại công văn số 5599 ngày 14 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế, và có thể gia hạn thêm theo điểm B khoản 4 điều 9 của Nghị định số 101 trên 2010 trên NDCP ngày 30 tháng 9 năm 2010 của Chính phủ. Kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát đến nay, với quyết tâm chính trị cao, toàn đảng, toàn dân, toàn quân huyện Tân Châu đã hành động quyết liệt, chống dịch như chống giặc, đã chung sức chung lòng quyết tâm ngăn chặn đại dịch Covid-19 trên địa bàn huyện Tân Châu, bước đầu đạt được kết quả khả quan. Trong những ngày qua, dưới sự lãnh đạo của đảng, sự điều hành của chính quyền và sự đồng bộ của các cấp các ngành, mặt trận tổ quốc Việt Nam và các tổ chức, đặc biệt là đoàn kết đồng lòng chung sức của toàn thể nhân dân huyện nhà, chúng ta vừa phòng chống dịch bệnh, vừa thực hiện mục tiêu kép theo chỉ đạo của chính phủ. Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội được duy trì với tốc độ tăng trưởng 72,9%. Tuy nhiên, hiện nay dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, lây lan nhanh và rất nguy hiểm khó lường. Theo nhận định của Ngành Y tế Việt Nam, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đang diễn biến phức tạp, nhưng trong tầm kiểm soát, ngành y tế đang tiếp tục sàng lọc, rà soát và truy vết các ổ dịch. Không tụ tập quá 2 người ngoài phạm vi công sở, bệnh viện, trường học. Hiện tại, trên địa bàn huyện Tân Châu, ngoài 34 chốt phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến biên giới, huyện còn thành lập 3 chốt kiểm soát về phòng chống dịch bệnh trên đường DC 785, khu vực cổng chào xã Tân Hưng, DC 781B, đường Bào Dương, cổng số 3, đường DC 794, cầu Sài Gòn 1, xã Tân Hòa. Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca bệnh ngày một tăng và lây lan trong cộng đồng. Do đó, nhân dân huyện nhà tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác, tinh thần đoàn kết, trách nhiệm với cộng đồng, chấp hành nghiêm quy định của chính phủ, ngành y tế và địa phương thực hiện trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Toàn thể nhân dân cộng đồng chung sức vì sức khỏe của mình và của cộng đồng, nỗ lực nâng để giữ được khu dân cư an toàn, xã an toàn, huyện an toàn, tỉnh an toàn, cả nước an toàn. Tiếp tục thực hiện tốt 5K, người dân nên ở nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu, sản xuất nông nghiệp, xây dựng, thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách an toàn, không phát tán thông tin chưa được kiểm chứng, tác động tiêu cực đến dư luận xã hội. Trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh tuy có diễn biến phức tạp, nhưng các mặt hàng thiết yếu trên địa bàn tỉnh nói chung và địa bàn huyện Tân Châu nói riêng tương đối ổn định, hàng hóa dồi dào đa dạng. Các chợ, siêu thị, cửa hàng bách hóa xanh và các cơ sở kinh doanh dịch vụ thiết yếu vẫn hoạt động hàng ngày, đảm bảo cung cấp đủ lương thực, thực phẩm đầy đủ cho người dân, không có hiện tượng đầu cơ hay bệnh lý về cung cầu hàng hóa và giá cả. Do đó, người dân không lo lắng quan mang, đổ xô vào các siêu thị và để mua hàng thiết yếu. Điều này không chỉ làm bất ổn thị trường mà còn tạo cơ hội cho các nước đầu cơ trục lợi. Hơn nữa, việc tập trung đông người còn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Mọi người dân tự giác khai báo y tế kịp thời. Nếu phát hiện các trường hợp nghi mắc bệnh, người dân cần báo ngay cho y tế cơ sở tuyệt đối không hoang mang, gây mất an ninh trật tự. Với tinh thần đoàn kết thống nhất
toàn thể các em về nhà, nhất định chúng ta sẽ ý thức được bảo vệ an toàn sức khỏe cho cộng đồng, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, đem lại ấm no hạnh phúc.